Xin chào các bạn. Đây là phòng của mình. Phòng của mình nó khá là nhỏ, khá là bừa. Dọn dẹp cái phòng của mình nó chỉ có 7 mét vuông thôi. Hôm nay thì mình sẽ trùng tu, nói chung là mình sẽ cải tạo lại tất cả mọi thứ theo ý của mình luôn. Ở đây mình có mua mấy miếng giấy dán tường này. Cái này mình mua không đủ á, chắc có lẽ là mình sẽ mua thêm cái màu này. Đầu tiên là sẽ dọn hết tất cả mọi thứ đi ra ngoài hết nha. Sau đó thì mình có thể là mình sẽ dán giấy tường trước. Về phần cái bàn này á thì sau này mình sẽ chế cái bàn này lại. Chúng ta sẽ chế thành một cái bàn khác dựa trên cái bàn này. Rồi, nó cơ bản cho các bạn dễ hiểu vậy thôi.
xếp đồ ra nó bị vang ấy. Lát sắp đồ vô lại là được. Máy tính thì mình sẽ để đây, mình sẽ bỏ cái bàn ở đây, dán cả buổi trời mới xong rồi. Giờ mình sẽ ra ngoài kia và lôi cái bàn vô.